chào các con. Lại là cô Quỳnh đây, cô đến từ thế giới mỹ thuật Gouache. Sắp đến gần Trung thu rồi, chúng ta sẽ làm một chiếc đèn lồng để rước Trung thu nhé. Đây này. Đó. Các con có thấy chiếc đèn lồng cáo ở đằng kia phải không? Để làm chiếc đèn lồng này chúng ta cần những vật liệu sau nhé. Ta-da! Một chiếc giấy màu cam này, que kem nhá, chiếc kéo này, bút chì và tẩy,